Đàm Tùng Vận, người đứng đầu về thành tích lại xếp cùng với Hứa Khải và việc cô bỏ ra hàng triệu đô la để nhận cát xê diễn xuất trong một bộ phim truyền hình xếp hạng thấp. Đây có phải là động thái nhằm hạ thấp giá trị bản thân hay là một sự thỏa hiệp với giới đầu tư? Việc Đàm Tùng Vận, một nữ diễn viên thành công sinh năm 1990, được đóng cặp với Hứa Khải, một nam diễn viên trẻ nổi tiếng, cho thấy một chiến lược được tính toán kỹ lưỡng của các nhà đầu tư, sử dụng sự ổn định của cô để duy trì mức độ thành công tối thiểu và sử dụng sự nổi tiếng của anh ấy để đạt đến mức tối đa. Với chủ đề y tế dựa trên trí tuệ nhân tạo, một ekip sản xuất phim truyền hình thần tượng và các yếu tố vay mượn từ một tiểu thuyết gốc, chiến lược giảm thiểu rủi ro này có nguy cơ làm xói mòn niềm tin mà cô đã xây dựng được với khán giả trong nhiều năm qua. Lùi bước không dẫn đến một tương lai tươi sáng hơn mà chỉ là một vực thẳm không đáy của sự thỏa hiệp. Đàm Tùng Vận đạt thành tích tốt nhất nhưng lại được xếp cùng hạng với Hứa Khải. Liệu đây là sự tự hạ thấp giá trị bản thân hay là sự thỏa hiệp từ phía giới tư bản? Thành thật mà nói, việc thấy Đàm Tùng Vận đóng chung với Hứa Khải trong Em đẹp hơn ánh sao khiến tôi tự hỏi hàng triệu câu hỏi. Tại sao? Chúng ta đều biết rằng Đàm Tùng Vận đã thực sự gánh vác rating cho bộ phim Toward the Wind, đưa cô ấy trở thành một diễn viên tài năng trong số các nữ diễn viên sau năm 1990. Thế nhưng trong bộ phim này, cô ấy lại bị kéo xuống cùng một vị trí xuất phát với Hứa Khải, người có sự nghiệp nổi tiếng hơn nhưng chưa được khẳng định. Vài năm trước, điều này là không thể tưởng tượng nổi. Từng hoạt động trong ngành này lâu năm, tôi hiểu rất rõ mọi chuyện. Đây rõ ràng là một tính toán vốn. Hứa Khải, sau thất bại của Nàng Tiên và Người chồng hoàn hảo và gần như bị lãng quên của Lạc lối Côn Luân, đang rất cần một bộ phim bom tấn để vực dậy sự nghiệp. Đàm Tùng Vận, dù được công chúng biết đến rộng rãi nhưng không có sức hút thương mại như những thần tượng mới nổi, đã có tên tuổi trong thế giới cạnh tranh khốc liệt hiện nay. Các nhà đầu tư không tìm kiếm thành tựu nghệ thuật, họ tìm kiếm sự phòng ngừa rủi ro, sử dụng sự ổn định của Đàm Tùng Vận để đảm bảo mức độ nổi tiếng tối thiểu và lượng người xem của Hứa Khải để đánh cược vào mức đỉnh cao nhất. Việc được xếp ngang hàng là kết quả tối thiểu có thể chấp nhận được đối với cả hai bên. Việc Đàm Tùng Vận bỏ ra hàng triệu đô la để nhận cát xê diễn xuất trong một bộ phim truyền hình tệ hại, chỉ được đánh giá 6 sao, đã phá tan kế hoạch của các nhà đầu tư. Mức lương hàng triệu đô la không thể mua được một bộ phim hay. Giá trị thương mại của Đàm Tùng Vận ngày càng mâu thuẫn với danh tiếng của các tác phẩm cô thực hiện, khi tiền chỉ trả cho sự an toàn và các diễn viên bị mắc kẹt trong những vai diễn lặp đi lặp lại. Những gì khán giả thấy chỉ là một hoạt động kinh doanh chắc chắn sẽ thua lỗ. Việc Đàm Tùng Vận bỏ ra hàng triệu đô la để nhận cát xê diễn xuất trong một bộ phim truyền hình tệ hại, chỉ được đánh giá 6 sao, đã phá tan kế hoạch của các nhà đầu tư. Thành thật mà nói, khi thấy Đàm Tùng Vận vào vai nữ chính truyền thống trong Con đường về nhà, tôi thực sự lo lắng cho cô ấy. Tôi không hề nghi ngờ khả năng diễn xuất của cô ấy, nhưng toàn bộ chuyện này thật vô lý. Bộ phim được quay vào năm 2023, đạt rating 6.0 trên Douban và thậm chí không vượt quá 1 triệu lượt xem, nhưng khi kiểm tra số liệu vào năm 2026, thật bất ngờ, nữ diễn viên chính đã đạt được 10 triệu lượt xem. Nó giống như việc bạn trả giá của một nhà hàng 3 sao Michelin nhưng lại được phục vụ một món ăn đã chế biến sẵn, và đầu bếp nói với bạn, cứ ăn đi, tôi không lo gì cả. Chúng ta hãy giải quyết vấn đề này. Một mặt, có Đàm Tùng Vận, người đã khẳng định vị thế nữ diễn viên hàng đầu với Go Ahead và giá trị thị trường của cô ấy đã tăng vọt, hiện đang ở mức hàng chục triệu đô la. Mặt khác, cô là quy luật thị trường, nhưng tôi nghĩ đó là tâm lý đà điểu vùi đầu vào cát của giới tư bản. Các nhà đầu tư đang trả tiền cho bước đột phá của Đàm Tùng Vận không phải vì bản thân cô ấy mà vì sự an toàn của cô ấy. Chỉ cần khuôn mặt cô ấy xuất hiện trên màn ảnh, dù kịch bản có tệ đến đâu, miễn là phim được phát sóng thì khoản đầu tư sẽ được thu hồi. Kết quả là chúng ta thấy một nữ diễn viên tài năng bị mắc kẹt trong hàng loạt phim thần tượng theo công thức cũ rích, lặp đi lặp lại cùng một mô típ mắt đỏ hoe và khóc gượng gạo mỗi ngày. Điều thú vị hơn nữa chính là sự so sánh. Trong Huyền thoại Tiểu Di, Triệu Lệ Dĩnh đảm nhiệm cả vai trò nữ chính và nhà sản xuất. Để giúp Từ Kỳ Châu thực hiện ước mơ của mình, cô đã giảm cát xê từ 20 triệu nhân dân tệ trong Huyền thoại Xạ Điêu xuống còn 10 triệu nhân dân tệ, giảm gần 50% một giá ưu đãi. Còn Hậu Minh Hạo thì liên tục tham gia 5 bộ phim truyền hình trong vài năm qua, với mức lương tăng từ 3 triệu nhân dân tệ lên 8 triệu nhân dân tệ, có thể coi là một hướng đi ổn định và đáng tin cậy. Đàm Tùng Vận là người duy nhất đứng ở đỉnh cao của những hợp đồng trị giá hàng triệu đô la, thế nhưng danh tiếng của cô lại đang trên bờ vực sụp đổ. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Điều thực sự khiến tôi phẫn nộ là dàn diễn viên. Đạo diễn Trần Trường, người có những tác phẩm tiêu biểu như Lời Nói Tốt và Chỉ Yêu Thương, về cơ bản là một đạo diễn phim thần tượng. Ông ta có thể mang lại bao nhiêu nội dung chất lượng cho bộ phim chăm sóc sức khỏe dựa trên trí tuệ nhân tạo. Biên kịch Dương Thiên Tử nổi tiếng là một bậc thầy thêm thắt chi tiết. Chẳng phải cái kết thảm hại của Tình Yêu Hành Động đã là một bài học đủ thuyết phục rồi sao?
thêm vào đó là lịch sử đạo văn đáng xấu hổ của Cửu Nguyệt Tây, và toàn bộ danh sách những cái tên này thực sự là một quả bom hẹn giờ đối với danh tiếng của đạo diễn Tân Vân. Tôi luôn tin rằng sự nghiệp diễn viên có một giới hạn nhất định. Đàm Tùng Vận đã tham gia rất nhiều phim truyền hình về môi trường công sở trong vài năm gần đây, từ hàng không dân dụng trong sao hướng về phía gió sao đến ngân hàng đầu tư trong sao hãy gọi tôi là giám đốc sao, và giờ là chăm sóc sức khỏe bằng trí tuệ nhân tạo. Không phải là cô ấy không biết diễn, nhưng những kịch bản, nữ chính, dập khuôn này cùng với bối cảnh công sở thiếu thực tế, chỉ làm xói mòn lòng tin của khán giả dành cho cô ấy. Nếu bạn nhường vai trò của mình một lần, bạn có thể sẽ phải nhận vô số lần bị xếp ngang hàng, hoặc xếp thứ hai. Nếu bạn nhận một bộ phim dở, không chỉ danh tiếng của bộ phim đó bị ảnh hưởng mà cả thiện chí mà bạn đã dày công xây dựng trong suốt một thập kỷ cũng bị tổn hại. Người hâm mộ đang hoảng loạn, lo lắng rằng lương của nam diễn viên sẽ giảm. Nhưng nếu hỏi tôi, vấn đề không phải là lương có giảm hay không, mà là liệu điều đó có xứng đáng hay không. Khi sự thành công hay thất bại của một bộ phim truyền hình không còn phụ thuộc vào chất lượng kịch bản hay kỹ năng diễn xuất, mà phụ thuộc vào ai có gương mặt đắt giá nhất, thì logic của ngành công nghiệp này đã bị đảo ngược. Những khoản thù lao hàng triệu đô la đã mua được tinh thần phiêu lưu của các diễn viên, nhưng cũng lấy đi sự kiên nhẫn của khán giả. Lần tới khi bạn nhìn thấy tên Đàm Tùng Vận trên áp phích quảng cáo, phản ứng đầu tiên của mọi người có thể không phải là chương trình này chắc chắn sẽ thành công, mà là chương trình này cần kiếm được bao nhiêu tiền để hòa vốn. Đó là phần đáng sợ nhất. Hãy hy vọng câu nói xưa sẽ thành sự thật. Họ không thu hút được lượt truy cập nào, mà thay vào đó lại tự hủy hoại danh tiếng của mình. Tôi không hiểu động thái này, nhưng tôi vô cùng sốc.